Cái này ấn tượng nhất anh em này. Anh em nhìn cái giải điện áp MPPT không? Nó chạy từ 60V tới 450V, có nghĩa là buổi sáng sớm đó. Sáng sớm ví dụ 6 giờ thôi, có một chút ánh nắng là hệ thống của chúng ta đã sản sinh ra điện rồi. Với một số cái biến tần khác ở trên thị trường đó thì cái giải điện áp ở đây này nó là từ khoảng hơn 100V. Có nghĩa là cái biến tần này sẽ hoạt động sớm hơn các hãng khác khoảng đâu đó 1 đến 2 giờ. Tùy cái khu vực anh em lắp đặt thì anh em sẽ thu được nhiều điện hơn. Chào anh em, mình là Sơn Tùng. Có lẽ anh em đã khá là quen thuộc với mình qua cái kênh camera Sơn Tùng. Trước đây thì mình hay tập trung chia sẻ về cái lĩnh vực CCTV. Tuy nhiên cái mảng chính mình đang làm hiện nay đó chính là năng lượng mặt trời. Hôm nay thì mình có nhận được một cái biến tần mới nha, thương hiệu EC, và đặc biệt là cái thương hiệu này do DSS phân phối. Nếu anh em có nhu cầu lắp đặt này hay là anh em muốn phân phối cái sản phẩm này đó thì DSS là một cái nhà phân phối rất là uy tín, thì anh em sẽ yên tâm về chế độ hậu mãi cũng như là các cái dịch vụ sau bán hàng đó. Thì hôm nay mình sẽ lên clip đầu tiên mở hộp cái sản phẩm mới này, cũng như là sẽ cố gắng ra các clip tiếp theo chia sẻ về kinh nghiệm lắp đặt điện mặt trời để cho anh em thợ thi công có thêm một chút gợi ý. Và nếu như bạn là một khách hàng đó thì bạn có thể lựa chọn được cái đơn vị lắp đặt làm sao cho nó uy tín nhất. Các bạn sẽ biết được đâu là cái sản phẩm tốt, đâu là những cái điểm quan trọng của một hệ thống năng lượng mặt trời, bởi vì một hệ thống năng lượng mặt trời đó có giá thành rất là cao, hơn 100 triệu, và cái thời gian sử dụng rất là lâu dài. Do đó thì anh em sẽ cần phải rất nhiều những cái yếu tố, và anh em phải dựa vào những yếu tố đó nó phải chuẩn từ ban đầu thì cái hệ thống của anh em mới hoạt động lâu dài được. Cái chiếc biến tần này đó thì nó có đầy đủ COCQ nha anh em. Anh em có thể đăng ký với điện lực được. Một số cái sản phẩm trước đây đó hoặc phiên bản cũ thì sẽ không có cái COCQ như vậy, thì rất là nguy hiểm nha. Đó, hiện tại thì hệ năng lượng mặt trời đó bây giờ làm rất là chuẩn rồi nha. Anh em sẽ phải có đăng ký hoặc là thông báo với điện lực đó để họ có thể kiểm soát được, và anh em cũng dựa vào cái COCQ để mình nắm rõ được cái sản phẩm của mình có được phân phối chính hãng chính ngạch hay không. Cái này quay nhanh anh em nhé, bởi vì nó sẽ không quá là quan trọng. Mình muốn tập trung vào những cái điểm quan trọng hơn để anh em có thể lựa chọn được một cái sản phẩm tốt nhất cho gia đình. Cái hướng dẫn lắp đặt nhé, rất là đầy đủ và in màu, chất liệu thì cũng rất là đẹp, chứng tỏ hãng rất là tập trung vào cái sản phẩm này nhé. Cái này nếu mà có thời gian mình sẽ làm chi tiết để hướng dẫn anh em từ cái bước đấu nối tủ điện thứ chọn dây điện làm sao cho nó phù hợp. Bây giờ mình sẽ nhấc ra cái biến tần này, nó khá là nhẹ thôi anh em, chỉ có 16 kg thôi. Do đó thì việc lắp đặt của mình sẽ dễ dàng hơn khá là nhiều. Mặt sau là cái phần tản nhiệt đấy anh em thấy không, rất là lớn nha. Khối lượng chủ yếu là do cái phần tản nhiệt này. Hệ thống quạt có 2 chiếc quạt ở đây, 2 quạt khá lớn giúp cho hệ thống chúng ta hoạt động nó mát mẻ hơn. Trước đây thì mình có lắp một số cái máy nó có cái kích thước rất là lớn, do đó thì nó khá là nặng. Khi lắp đặt chúng ta phải cần 2 người, với EC thì nó đơn giản hơn rất là nhiều, chỉ cần một người thì anh em cũng có thể lắp đặt được. Và một cái điểm mình rất là thích ở cái sản phẩm này, quay gần cho anh em thấy này, anh em có thể thấy cái phần giá treo ạ, giá treo nó liền với cái khung nhôm này luôn. Với thiết kế của này đó thì anh em sẽ bắt vít lên tường trước, sau đó thì em gài lên đi, vậy là xong, rất là đơn giản. Đây, cái chỗ này nó to hơn này, anh em đút cái đầu đi vít vào gắn vào đây, vậy là xong. Về cái độ hoàn thiện mình cũng đánh giá rất là cao. Mình sẽ lôi cái điện thoại ra mình quay gần gần cho anh em xem. Cái quá trình này thì có thể nó sẽ hơi rung một chút để anh em thông cảm nhé. Đó, quay chi tiết này, vì để trên cái chân máy ảnh thì nó sẽ không thể thể hiện được rõ từng cái chi tiết, anh em thấy không? Đó, khá là ổn nha anh em. Máy này thì có cái chuẩn chống nước lên tới IP66 nha, rất là xịn hơn các cái máy đang có trên thị trường là IP65. Đây mình tháo một cái ra cho anh em xem này, IP66 sẽ có một chút khác biệt. Đó, nó dày dặn hơn. Cái này anh em luồn cái dây điện qua nó sẽ tự khít này anh em. Việc lắp đặt cũng rất là dễ dàng, em thấy không? Từng cái thành phần một thì đều có QR code, những cái thông tin mà họ đã kiểm chứng, đã test. Ốc này ốc lục lăng. Nói chung là về cảm quan ban đầu thì sản phẩm được hoàn thiện rất là đẹp anh em. Còn đây là thông số kỹ thuật này, thông số kỹ thuật của sản phẩm, cái mã sản phẩm đúng không? Bản 6 nhưng mà trông rất là lực lưỡng anh em, rất là dày dặn chắc chắn.
Điện áp DC tối đa là 500V này. Cái giải điện áp cái này ấn tượng nhất anh em nhìn cái giải điện áp MPPT không, nó chạy từ 60V tới 450V, có nghĩa là buổi sáng sớm đó, sáng sớm ví dụ 6 giờ thôi, có một chút ánh nắng là hệ thống của chúng ta đã sản sinh ra điện rồi. Với một số cái biến tần khác ở trên thị trường đó thì cái giải điện áp ở đây này nó là từ khoảng hơn 100V, có nghĩa là cái biến tần này sẽ hoạt động sớm hơn các hãng khác khoảng đâu đó 1 đến 2 giờ, tùy cái khu vực anh em lắp đặt thì anh em sẽ thu được nhiều điện hơn. Ví dụ đang mất điện chẳng hạn, 6 giờ 5 giờ sáng mất điện chẳng hạn, bắt đầu mùa này nó có nắng rồi thì là anh em đã có điện rồi, thì bật quạt bật đèn vì cái công suất sớm nó chưa cao quá thì cũng rất là ok rồi, vì cả một đêm anh em đã sử dụng hết pin hạn đó. Điện áp pin ắc quy là từ 40 tới 60V, dòng sạc xả tối đa là 125A thì nó cũng tương đương với khoảng 6kW anh em. Về các cái cổng kết nối anh em có thể thấy này, PV1, PV2, cổng USB, đây là cái anten để thu phát wifi này, đây là cổng gen này, cổng loát này, cổng grid này, cổng battery này, com 1, com 2. Mình đã mở bên trong ra, các bạn có thể thấy này, đây là các cái cổng giao tiếp này, cổng kết nối các cái máy với nhau này, cổng kết nối pin này, cổng kết nối cảm biến dòng này, đây cái mã bo mạch này. Bên trong này là có cổng grid này, cổng loát này, cổng máy phát này. Đây là hai cái domino để anh em kết nối tấm pin năng lượng mặt trời PV1, PV2. Với cái thiết kế kiểu này đó thì anh em có thể thấy nó hơi khác với các cái sản phẩm đang có ở trên thị trường. Các sản phẩm khác đó thì cái đầu kết nối tấm pin năng lượng mặt trời nó nằm dưới đây này, nó là cái jack MC4 nó dài dài ra thế này, thì việc kết nối nó sẽ tiện hơn. Tuy nhiên anh em sẽ phải tốn cái jack MC4, việc bỗng nhiều đầu MC4 thì nó cũng làm tăng cái tiếp điểm, nó sẽ có nguy cơ mà tiếp điểm nó lỗi, nó gây chập cháy. Thì thiết kế như thế này, thứ nhất là nó giảm thiểu cái vấn đề đó, thứ hai là trông nó cũng gọn gàng hơn, anh em thấy nó liền mạch hơn, nó không dài ra nữa thì trông nó đẹp hơn. Đây là cái sản phẩm trước đây anh em đó, thường anh em sẽ gặp kiểu này, chúng ta sẽ phải bấm MC4 và kết nối như thế này, nó dài hơn các cái cổng trên này thì trông nó sẽ không đẹp bằng cái phần kia, nó gọn hơn. Đây là cái module wifi của cái biến tần này ạ. Nói chung thiết kế rời như thế này đó thì việc thay thế sửa chữa cũng trở nên đơn giản hơn rất là nhiều. Hệ thống tụ anh em này, tụ bảo vệ các thứ này đó, cái tụ công suất ở bên trong tầm này thì nó hơi khó nhìn, lúc nào có điều kiện mình sẽ tháo hết cái vỏ ra để cho anh em xem thấy cái bo mạch. Với cái thiết kế bo mạch hai lớp này kết nối bằng những cái rắc thì việc sửa chữa nó sẽ nhanh hơn. Ví dụ máy anh em bị lỗi thì trong cái thời gian bảo hành 5-6 năm gì đó thì anh em có thể gửi một cái bo mạch đi hạn, nó sẽ tiết kiệm rất nhiều thời gian và công sức. Nói chung là về mặt thiết kế cũng khá là ổn. Hôm nay thì mình chỉ chia sẻ cơ bản như thế thôi, những vấn đề về test chuyên sâu hơn đó thì sẽ hẹn gặp anh em ở trong clip sau vì nó cũng khá là dài.